Đồ ăn hại. Tại cô không chịu sinh con cho tôi, thì tôi tìm người khác sinh con chứ sao. Lặng lẽ mấy tháng rồi. Con cô mấy tháng rồi? 7 tháng rồi. Con của cô với anh Lưu đã 7 tháng rồi à? Đúng vậy, còn là con trai nữa. Họ như vậy mà gọi là duyên phận gì chứ? Gì mà duyên phận, có con cái mới gọi là duyên phận, hiểu không? Chúng tôi mới là một gia đình. Anh Lưu từng nói với cô. Thế tôi sinh con cho anh ấy thì đã làm sao? Cô với anh ta, anh Lưu bảo cô sinh con cho anh ấy đúng không? Đúng thế, thì sao nào? Vợ anh ấy không muốn có con, thì tôi sinh cho anh ấy. Mày đúng là đồ khốn nạn. Nói bậy, tôi là đứa vong ơn bội nghĩa chắc. Lừa con cái tôi bao nhiêu năm. Nhóc con, mày khuyên tao nên nhượng bộ mày cái gì hả? Tôi tôn trọng ông là bậc cha chú. Ông nói vớ vẩn. Tôi tôn trọng ông là bậc cha chú. Đây là chuyện của hai chúng tôi. Nếu hai người, trước mặt chúng ta là nam chính, anh Lưu, còn cô gái đối diện là vợ anh, Tiểu Yến. Anh Lưu vì vợ không chịu sinh con, nên đã ngoại tình. Lúc này, bị bố vợ phát hiện, anh ta còn trơ tráo. Có thể thấy, trong lòng anh Lưu sớm đã không còn vợ nữa rồi. Vì vậy mới xảy ra cảnh tượng tiếp theo. Vậy cuộc hôn nhân đó có ý nghĩa gì chứ? Để tôi nói cho cô biết, chúng tôi mới là quan hệ vợ chồng thực sự. Anh ấy đối tốt với tôi đối tốt với anh ấy yêu tôi yêu anh ấy. Chúng tôi mới là gia đình này. Chúng tôi có con cái, có cha mẹ. Chúng tôi ngày ngày sống bên nhau, vui biết bao. Nhưng họ chưa ly hôn, thật không biết xấu hổ. Nhưng họ vẫn chưa ly hôn. Cô nghĩ gì về tương lai? Sớm muộn gì anh ấy cũng ly hôn. Tôi nói cho cô biết, tình cảm đã rạn nứt từ lâu rồi. Hơn nữa, chúng tôi còn có một căn nhà. Hàng ngày chúng tôi ở nhà chăm con, còn có bố mẹ tôi nữa. Chúng tôi đều ở cùng nhau. Chúng tôi mới là một gia đình trọn vẹn, hiểu chưa? Nhà cửa, cô với bố mẹ cô giúp trông con. Gia đình 4 người các người ở chung. Nhà này ai mua? Đương nhiên là anh Lưu mua cho tôi rồi. Chứ sao, tôi làm gì có tiền. Giờ cô bao nhiêu tuổi? Tôi 20 mấy rồi. Lưu Vĩnh Tường, mày thật mất mặt. Tôi mất mặt cái gì? Tôi sinh con mà mất mặt à? Cô không sinh thì có người khác sinh. Cô bị làm sao vậy? Cô không sinh cho tôi thì không ai sinh được cho tôi chắc. Anh Lưu của thật mặt dày vô sỉ. Tiểu Yến sau khi nghe những lời của Tiểu Tam và chồng, vô cùng tức giận, liền cùng bố rời khỏi hiện trường chương trình. Vậy, vấn đề là, hai người đã có mâu thuẫn lớn như vậy, sớm đã không còn yêu nhau, tại sao không ly hôn sớm để giải thoát sớm hơn? Chúng ta hãy cùng xem tiếp. 10 năm trước, lúc chúng nó yêu nhau, tôi đã không đồng ý rồi. Con gái tôi tốt nghiệp đại học. Nhà nó lúc đó ở khu ổ chuột trong thành phố. Nhưng lúc đó tôi đã thấy không môn đăng hộ đối. Về học vấn, nhà quê không có gì sai, nhưng về học vấn, về xuất thân gia đình thì không hợp lắm. Nhưng cậu cứ đeo bám con gái tôi. Gì mà đeo bám? Chúng tôi yêu nhau tự nguyện, được chưa? Vay ngân hàng, chạy vậy quan hệ cho nó. Đúng là cung phụng như cung phụng bà nội vậy. Mẹ nó với tôi tức không chịu nổi. Nhưng chuyện con cái mình cũng chẳng quyết được. Sau này đành chấp nhận cho qua chuyện. Tiểu Yến là con gái duy nhất trong nhà, nên từ nhỏ đã được gia đình quan tâm yêu chiều. Ban đầu, bố cô kiên quyết phản đối hôn sự của hai người. Nhưng thấy con gái vô cùng kiên định, nên cũng đành chấp nhận đồng ý cho họ cưới nhau. Con gái ông là phó giám đốc ngân hàng, con rể làm ăn phải thường xuyên giao dịch với ngân hàng. Vì vậy, 1-2 năm đầu sau khi cưới, anh ta đối xử với con gái ông rất tốt. Nhưng thời gian trôi qua, anh con rể nhờ nhà cũ ở quê được giải tỏa mà phất lên sau một đêm. Sau đó, thái độ của anh ta với Tiểu Yến thay đổi hoàn toàn. Năm ngoái ngồi lại với nhau, bắt đầu gây sự. Cái thằng này, dịch bệnh. Tôi thấy thái độ của cậu hoàn toàn thay đổi. Có được vài đồng bạc lẻ là bắt đầu lên mặt. Điều tôi không thể chịu đựng nhất là tôi phải lặng lẽ theo dõi trong bóng tối. Nó có bồ nhí bên ngoài. Có Tiểu Tam, con gái ngốc à, con gái ngốc. Thấy ở nhà hàng, ở công viên. Tôi theo dõi nó. Đừng nghe ông ấy nói bậy. Người tốt đừng nghe ông ấy nói lung tung. Đúng rồi, tôi theo dõi nó. Con gái ngốc, chúng ta đi thôi. Đừng khóc vì hạng người như nó. Tiểu Yến nghe lời bố nói, vô cùng khó hiểu. Chẳng phải hai người mâu thuẫn vì cô không chịu sinh con hay sao? Không ngờ chồng lại lén lút nuôi Tiểu Tam bên ngoài. Tiểu Yến không thể nào chấp nhận được chuyện này. Nào, mời ngồi, nếu thật sự không có chuyện này. Anh không cần kích động, anh Lưu, cây ngay không sợ chết đứng. Rốt cuộc có người này không?
Không có, tôi nói cho ông biết nhé. Ông già, bây giờ tôi tôn trọng ông là bậc cha chú. Ông điều tra thông tin cá nhân của tôi, ông theo dõi tôi, ông xâm phạm quyền riêng tư của chúng tôi. Ông biết không hả, mắt tôi không mù, tin tôi cũng vậy. Tôi bênh vực con gái tôi. Có gì không đúng sao? Bố, đừng gấp, đừng giận, đừng nghe anh ta nói bậy. Anh Lưu, anh ngồi xuống trước đi. Anh Lưu, đừng kích động. Anh chưa trả lời câu hỏi tôi. Anh Lưu, mời ngồi, mời ngồi. Đối mặt với lời lẽ của bố vợ, lúc này, anh Lưu vô cùng kích động. Còn bố vợ khi nói đến chuyện này thì vô cùng tức giận. Bóc trần bộ mặt thật của anh Lưu ngay tại trường quay. Bố vợ cho biết mình từng theo dõi anh Lưu và còn lấy được số điện thoại của Tiểu Tam. Để kiểm chứng lời của bố vợ, người dẫn chương trình đề nghị gọi vào số điện thoại này. Nghe hai người đối thoại, anh Lưu tỏ ra vô cùng bình thản, như thể không hề có chuyện này. Anh ta tự tin bảo người dẫn chương trình gọi điện. Nhưng khi đầu dây bên kia vang lên giọng nói quen thuộc, anh Lưu lập tức hoảng sợ. Với Long Tường, có liên lạc khá thường xuyên. Bởi vì, có người trông thấy hai người các cô. Ra, cô đừng nói bậy. Này, bình tĩnh nào. Đừng vội, đưa điện thoại cho tôi. Anh làm gì đấy? Anh Lưu, anh cứ bình tĩnh đã. Mời anh Lưu ngồi. Long Tường, anh ngồi xuống. Anh ngồi sang kia, để tôi gọi điện thoại. Này Ra là ai? Đừng nói lung tung nhé. Ra, thật ra cũng có người nhìn thấy. Cũng thấy hai người ở cùng nhau. Hơn nữa, còn có những hành động thân mật. Vậy nên ở đây, tôi muốn xác nhận một chút. Có thật sự là như vậy không? Hai người quen nhau thế nào? Là mối quan hệ gì? Là bạn bè, bạn học, hay Long Tường chỉ là một thằng khốn kiếp? Nói bậy, chúng tôi chỉ là bạn bè bình thường. Anh Lưu liên tục bắt người đầu dây bên kia im miệng. Có thể thấy giữa hai người chắc chắn có bí mật không thể cho người khác biết. Nhưng khi mới kết nối, Tiểu Tam ở đầu dây bên kia chỉ nói rằng mình và anh Lưu là bạn bè bình thường. Nhưng khi Tiểu Yến chửi mắng Tiểu Tam đã không nhịn được nữa, trực tiếp nói rõ mối quan hệ với anh Lưu. Tình cảm hai người sớm đã tan vỡ rồi, thế thì còn gì để nói nữa đâu. Hai người không thích nhau, không yêu nhau ở bên nhau thì có gì để nói, có gì tốt đẹp để ở bên nhau nữa chứ, đúng không? Anh nói xem, vậy tôi có thể hiểu là hai người thực ra không chỉ là bạn bè bình thường phải không? Đúng vậy, tôi nói thật với cô, Ra, cô đừng nói bậy, anh ấy yêu tôi. Cái gì? Cô nói lại xem, sao lại nói bậy? Ra, anh ấy thích tôi, anh ấy yêu tôi, thì sao nào? Thì đã làm sao? Tôi trẻ, tôi đẹp, có gì sai à? Hai người tâm đầu ý hợp, đúng là không biết xấu hổ. Ra, hai người ở bên nhau, cô chính là kẻ thứ ba. Với anh Lưu sao? Tôi chấp nhận mà, tôi đương nhiên muốn chứ, nhưng họ hiện tại vẫn đang trong hôn nhân mà. Cái đó của họ không gọi là hôn nhân, được chưa? Cái gì gọi là hôn nhân? Có con rồi mới được gọi là hôn nhân, hiểu không? Chúng tôi mới là một gia đình, là một Tiểu Tam mà lại có thể vênh váo như vậy, thật khiến người ta cạn lời. Lúc này, cô gái tên Ra này cũng thẳng thắn nói rằng hai người họ rất yêu nhau, còn Tiểu Yến mới là người thừa. Những lời Ra nói tiếp theo khiến người viết bài này lập tức hiểu ra tại sao Ra có thể vênh váo như vậy. Con cái, tôi với anh ấy có con thì đã làm sao? Cô với anh ta, có người từng nói muốn cô sinh con cho anh ta phải không? Đúng vậy, thì sao nào? Vợ anh không chịu sinh, tôi chịu sinh. Tôi không hiểu nhầm chứ? Cô có con với anh ta rồi sao? Đúng, tôi sinh con rồi. Long Tường, anh đúng là không phải người. Tiểu Yến, là vì cô không chịu sinh con cho tôi có thể tìm người khác sinh con. Yên lặng chút, được mấy tháng rồi? Đứa bé bao lớn rồi? 7 tháng. Con của cô và anh Lưu đã 7 tháng rồi ư? Đúng vậy, lại còn là con trai nữa. Thái độ ngạo mạn của anh Lưu lúc này khiến những người có mặt đều vô cùng tức giận. Lúc này anh Lưu vẫn chưa ly hôn với Tiểu Yến, mà đã có con riêng. Có thể thấy anh Lưu đã ngoại tình từ lâu. Tuy nhiên, nếu lúc này hai người ly hôn, anh Lưu là bên có lỗi nên sẽ phải ra đi tay trắng. Tất cả mọi thứ cũng sẽ không còn thuộc về anh nữa. Và những lời nói tiếp theo của cô Tiểu Tam càng khiến tất cả mọi người có mặt phải sững sờ. Biết họ giờ vẫn chưa ly hôn không? Tôi biết chứ, nhưng cuộc hôn nhân đó của họ thì có ý nghĩa gì đâu. Để tôi nói cho anh biết, chúng tôi mới là quan hệ vợ chồng thực sự. Anh ấy đối tốt với tôi đối tốt với anh ấy yêu tôi yêu anh ấy. Chúng tôi mới là một gia đình, chúng tôi có con, có cha mẹ. Hơn nữa, chúng tôi còn có một căn nhà nữa đấy. Hàng ngày chúng tôi đều ở nhà chăm con, còn có cả bố mẹ tôi nữa. Chúng tôi đều sống cùng nhau. Chúng tôi mới là một gia đình trọn vẹn, hiểu chưa? Nhà cửa, rồi bố mẹ cô giúp cô chăm con. Gia đình 4 người các người sống chung một chỗ.
Căn nhà này ai mua? Đương nhiên là lão Lưu mua cho tôi rồi. Tôi làm gì có tiền? Thái độ của Gia Gia lúc này hoàn toàn không thấy mình là người thứ ba. Điều này không khỏi khiến chúng ta lặng người. Còn anh Lưu lúc này không còn trăm lần chiều chuộng vợ như thuở ban đầu, mà là có tiền rồi thì vứt bỏ vợ, lại còn vin vào cớ vợ không chịu sinh con, ép vợ phải ra đi tay trắng. Đối với hành vi của anh Lưu, mọi người nghĩ sao? Lúc này, Tiểu Yến và bố vợ tức giận rời khỏi trường quay. Và đối mặt với việc bê bối của mình bị phanh phui, anh Lưu sẽ hành xử ra sao? Anh Lưu, chẳng phải bảo là không có người này sao? Người không những có, mà con cũng có luôn rồi. Hôm nay bố anh một mực nói rằng không muốn sống cùng người đối diện kia là vì con cái. Sao anh không nói? Thực ra là vì đứa bé 7 tháng tuổi này. Vì cô ta không chịu sinh cho tôi, cứ lần nữa mãi, chúng ta vừa nói rồi. Nói rất rõ ràng. Cô ta cứ lần nữa, kéo dài suốt 10 năm của tôi. Bố mẹ tôi sắp bị tôi làm cho phát điên rồi, anh biết không? Giờ tôi có con rồi thì sao chứ? Cho nên anh đã tìm một cô gái trẻ, sinh con với cô ta. Đúng vậy, cô ta không sinh cho tôi không thể tìm người khác sinh sao? Chẳng lẽ bắt tôi phải chết dí trên một cái cây vì cô ta à? Rồi còn mua cho cô ta một căn nhà. Mua nhà thì người ta cũng phải bỏ công sức ra chứ. Tôi thấy, vì con cái. Đối mặt với hàng loạt câu hỏi truy vấn của người dẫn chương trình, anh Lưu cũng cho rằng mua nhà cho Gia Gia là chuyện nên làm, bởi vì đối phương đã vì mình mà bỏ ra công sức, sinh cho mình một đứa con, đồng thời tuyên bố sau khi ly hôn lần này sẽ cưới Gia Gia. Nhưng điều anh Lưu không biết là hành vi của anh ta lúc này đã có dấu hiệu của tội chung hôn rồi. Kết hôn ư? Nhưng nếu hai người chung sống với danh nghĩa vợ chồng, kể cả hàng xóm láng giềng cũng đều cho rằng hai người là vợ chồng, thì anh đã cấu thành hôn nhân thực tế. Bản thân tôi đã có một cuộc hôn nhân, chúng tôi không hề. Thứ nhất, chúng tôi lúc gặp nhau thì đã nói. Ở một vai, tôi đang nói cho anh biết là anh có thể đã vi phạm pháp luật rồi đấy, hiểu không? Anh Lưu, tôi phải nhắc nhở anh. Vừa rồi trong điện thoại, tôi hỏi Gia Gia rất rõ ràng. Bố mẹ cô ấy không biết, hiện tại anh vẫn đang trong hôn nhân. Vậy thì họ sẽ nhìn anh thế nào? Anh chính là con rể đấy. Nghe lời chuyên gia nói, anh Lưu không một chút hoang mang. Nhưng khi nghe chuyên gia phân tích, căn nhà anh Lưu mua có thể bị vợ thu hồi, bản thân còn phải ra đi tay trắng. Lúc này anh Lưu mới bắt đầu căng thẳng. Có phải là bây giờ, căn nhà anh ta mua này cũng có vấn đề? Căn nhà anh ta mua hoàn toàn có khả năng bị tòa án thu hồi. Căn nhà này của hai người là tài sản chung của hai vợ chồng trong thời kỳ hôn nhân. Hai người có tài sản chung. Anh mua mà không có sự đồng ý của cô ấy. Không có sự đồng ý của cô ấy thì đúng rồi. Nhưng số tiền này không liên quan gì đến cô ta. Đây là tiền đền bù giải tỏa của chúng tôi. Luật sư đã nói với anh rồi, tiền đền bù giải tỏa là tài sản có được trong thời kỳ hôn nhân của hai người. Đây là tài sản chung của hai người, không phải là tài sản chung của hai chúng tôi. Là tôi lấy tiền của bố mẹ tôi mua cho cô ấy. Tiền đền bù giải tỏa đều là của cô ta sao? Đều là của tôi sao? Nói với tôi xem đúng không? Anh Lưu, anh còn muốn tranh cãi đúng sai với tôi ư? Chứng tỏ là hôm nay anh đã sai hoàn toàn rồi đấy. Chúng tôi đang giúp anh đây. Thôi được, tôi không muốn anh phải ra đi tay trắng. Anh ngốc như vậy. Vâng, cảm ơn chuyên gia. Cảm ơn chuyên gia. Đối mặt với hành vi của gã đàn ông tồi tệ này, chuyên gia tại hiện trường cũng không thể chịu nổi, liền trực tiếp vạch trần những chuyện sẽ xảy ra sau khi ly hôn. Đến lúc đó, anh nghĩ rằng cô gái trẻ đó, cái cô Gia Gia gì đó, còn theo anh sao? Anh có cái gì chứ? Cô gái 20 mấy tuổi đó muốn gì ở anh? Anh đẹp trai, anh giỏi giang. Nhà cửa mất sạch rồi, cô ta còn theo anh nữa không? Anh vênh vào cái gì chứ? Luật sư đang khuyên anh hết nước hết cả đây này. Tình cảnh của anh bây giờ, chỉ cần lùi một bước nữa thôi là xuống vực thẳm đấy. Anh còn vênh vào cái gì nữa? Anh tưởng chọc tức cho hai bố con nhà họ đi là xong hả? Anh tưởng thế là yên ổn rồi chắc. Còn chuyện ngoại tình, bao nuôi con hồ ly tinh đó, hai bố con họ cũng không thể nào chịu đựng nổi. Tôi hối hận lắm rồi. Chuyện đã đến nước này. Vậy là tôi ly hôn với nó ngay. Cái đồ vong ơn bội nghĩa, đúng là loại lòng lang dạ sói mà. Dù chúng tôi ngay lúc này đây, trong lòng tôi cũng thấy rất buồn. Tôi cũng biết hai vị đây đều rất khó chấp nhận kết cục này. Nhưng dù sao đi nữa, vì chúng ta có luật sư ở đây rồi. Ý của tôi là chúng ta phải dùng pháp luật làm vũ khí để bảo vệ mình. Bất kể là ly dị hay tương lai phải làm sao đi nữa, chúng ta phải làm rõ ngọn ngành chuyện này. Chúng ta không thể vừa mất mặt lại vừa mất cả chì lẫn chài được. Đúng, thành kẻ trắng tay, đúng không? Đúng,
nên hôm nay chúng ta phải nói cho rõ ràng. Đúng, cho dù cuộc hôn nhân này không còn nữa, chúng ta cũng không thể bị đá một cách ê chề nhục nhã thế này được. Được chưa? Sau một hồi phân tích và giải thích của chuyên gia, Tiểu Yến cũng đã trở lại trường quay. Đồng thời, căn cứ theo pháp luật, cô đã vạch trần những việc làm đốn mặt của gã chồng. Còn anh Lưu, sau khi nghe mọi người kể lể, cũng nhận ra rằng sau khi ly hôn mình sẽ phải ra đi tay trắng. Ra đi tay trắng, và lúc đó, con hồ ly dài dài luôn mồm mép nói yêu mình có còn ở đó nữa không? Cuối cùng thì, Tiểu Yến quyết định ly hôn với anh Lưu, rồi rời khỏi trường quay. Anh Lưu nhìn chiếc ghế trống không, cũng chỉ đánh ngậm mùi cuốn gói, và thứ chờ đợi anh ta chỉ là một tờ phán quyết ly hôn của tòa án. Về chuyện của lão Lưu và Tiểu Yến, mọi người có ý kiến gì không? Xin mời để lại bình luận bên dưới nhé. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.